Cả nhà bị lưu đày đến lĩnh Nam. Trên dưới Tô gia khóc vang cả trời. Chỉ mình ta là phải cố nhịn cười. Lĩnh Nam. Kiếp trước ta vốn là người lĩnh Nam mà. Đây đâu phải lưu đày. Đây là đưa ta về nhà. Tội nữ Tô gia, Tô Cẩn Niên, đã nghe rõ chưa? Tội nữ nghe rõ rồi. Cẩn Niên, đừng sợ. Có ca ca đây, không ai bắt nạt muội đến lĩnh Nam. Ca ca nhất định không để muội phải đói. Bên đó có vải, nhãn, xoài, hải sản thì đầy rẫy, mía cao quá đầu người, lúa 1 năm 3 vụ, muội còn sợ gì nữa? Lĩnh Nam là vùng hoang vu man dợ đấy. Trừ khí độc trùng, tới đó e không sống nổi 3 năm. Tiếc cho nhị cô nương Tô gia, xinh đẹp là thế, e là phải vùi xương nơi đó rồi. Đáng tiếc, tiếc cái quỷ gì chứ? Khoai lang, ớt, đậu phộng, 3 thứ này ở kinh thành chẳng ai biết, nhưng đến lĩnh Nam, đó chính là núi vàng núi bạc. Tô Cẩm Dao, ngươi hao tâm tổn trí ngụy tạo chứng cứ, hãm hại cả Tô gia ta. Tưởng lưu đày đến lĩnh Nam là khiến bọn ta sống không bằng chết sao? Cảm ơn nhé, thật lòng đấy. Cảm ơn tận đáy lòng. Đi mau thôi, đừng lề mề, trước khi trời sáng phải ra khỏi thành. Nhị cô nương Tô gia, cô đi mà trông vui quá nhỉ? Đại nhân hiểu lầm rồi, chỉ là ta không muốn liên lụy đến người nhà thôi. Cẩn Niên, đều tại nương vô dụng, để con phải chịu khổ rồi. Nương, lĩnh Nam không đáng sợ như vậy đâu. Con không hiểu đâu, nơi đó 4 mùa như xuân, trái cây đầy đất, cá tôm đầy sông, chẳng phải còn tốt hơn kinh thành sao? Sao con biết? Con đọc được trong sách. Trong sách với ngoài đời khác nhau lắm. Đến đó rồi, mọi thứ đều phải bắt đầu lại từ đầu. Cha, bắt đầu lại từ đầu chưa chắc đã là chuyện xấu. Cẩn Niên, đó là hoa gì vậy? Hoa giấy hạ, còn kia thì sao? Hoa mộc miên. Nương cứ chờ mà xem, đến lĩnh Nam còn đẹp gấp trăm lần. Thời tiết quái quỷ, mau tìm chỗ trú mưa thôi. Cơn mưa vừa gấp vừa lớn thế này, quen quá rồi. Hè nào ở quê ta cũng gặp vài trận như vậy. Cảm giác được về nhà thật là dễ chịu. Nhị cô nương Tô gia, bảo trọng. Chắc hắn nghĩ ta chẳng sống được bao lâu nữa. Tô đại nhân, bên trên dặn phải thu xếp chỗ ở cho cả nhà ngài, nhưng trong huyện thật sự không còn nhà trống. Chỉ có một căn nhà bỏ không, cách thành 3 dặm. Mọi người cứ tạm ở đó trước đã. Đa tạ Chu đại nhân. Kết cấu đất nện cũng ổn đấy. Sửa lại là ở được, đất sau sân ít nhất cũng phải 3 mẫu. Đất đen, tơi xốp, đất tốt đấy, cũng tốt thật mà, Cẩn Niên. Con nói gì vậy? Con nói cũng tốt mà, đất này màu mỡ, trồng gì cũng lên. Trước cửa lại có nước, khỏi lo tưới tiêu, trong rừng trúc chắc chắn có măng, bữa tối thế là có chỗ trông cậy rồi. Kiếp trước ta lớn lên ở vùng quê lĩnh Nam. Đốn củi, gánh nước, trồng trọt, nấu việc gì cũng thành thạo. Xuyên vào sách, đến kinh thành 3 năm đó, mới là quãng đời tù túng nhất của ta. Cẩn Niên, con học mấy việc này từ bao giờ vậy, bẩm sinh ạ? Có lẽ Cẩn Niên nói đúng. Bắt đầu lại từ đầu, chưa chắc đã xấu. Khoai lang trồng bên này, ớt thì trồng bên kia, đậu phộng trồng phía tây, rồi khai thêm mấy khoảnh đất để trồng mía. Mía lĩnh Nam có thể nấu ra loại đường ngon nhất. Ở thời này, đường còn đáng giá hơn cả bạc. Muội còn biết cả sửa nhà nữa à? Không khó lắm. Cẩn Niên, con có bị thứ gì nhập vào không đấy? Nương, con chỉ muốn nhà mình ở được thoải mái hơn thôi. Cha, người còn chưa khỏe hẳn, đừng gắng sức quá. Cẩn Niên, con trồng gì vậy? Cái này hạ. Đây là gì thế? Khoai lang. Trồng xuống 3 tháng, một mẫu thu được 2.000 cân. 2.000 cân ư?
hấp, nướng, nấu cháo đều được, còn làm được cả miến nữa. Cô gái trẻ, cháu từ đâu tới vậy? Vâng, thưa A Bá. Cháu biết nói tiếng Quảng à? Cháu biết chút chút thôi ạ. Ha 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 ha. Đây là quả gì thế? Trái vải, đặc sản lĩnh Nam đấy ạ. Cẩn Niên, ngon quá đi. Nương, bên này đầy ra ấy mà. Đến tháng 6, vải chín đầy núi, hái thoải mái. Muội à, huynh thấy bị đầy đến đây cũng chẳng tệ, im miệng đi, để người ta nghe thấy lại tưởng nhà mình không biết hối cải. Nhị cô nương Tô gia bị lưu đày ngoài thành ấy, trồng mấy mẫu đất, ngày nào cũng xuống suối bắt cá, sống sung sướng lắm, chẳng phải nói là tiểu thư từ kinh thành tới sao? Vậy mà còn biết trồng trọt, người ta không chỉ biết trồng trọt, còn nói được cả tiếng Quảng. A Phúc Bá bảo cô ấy nói chuẩn lắm. Tội phạm lưu đày mà sống còn thoải mái hơn cả dân bản địa. Truyền ra ngoài, bản quan còn mặt mũi nào nữa, ngươi đi xem thử xem. Các người sống cũng ổn nhỉ? Như Phúc huyện lệnh đại nhân vẫn còn sống ạ? Trà giải nhiệt này cũng do cô nấu à? Vâng, kim ngân hoa thêm cúc hoa, thanh nhiệt giải độc, lĩnh Nam nóng ẩm, uống nhiều sẽ tốt, ngon thật, còn ngon hơn cả trà quán trong huyện. Sư gia thích thì cứ uống thêm vài bát. Tô cô nương, mọi người biết an phận là tốt. Có khó khăn gì thì cứ báo với huyện nha. Đa tạ sư gia. Muội đang mua chuộc lòng người đấy à? Không phải mua chuộc, là tạo quan hệ tốt. Có khác gì nhau đâu. Có chứ, mua chuộc thì phải tốn tiền. Còn tạo quan hệ tốt chỉ tốn ít trà giải nhiệt. Cô gái trẻ, cô trồng thứ gì vậy? Khoai lang, ăn được ạ, đợi chín rồi cháu mời mọi người nếm thử. Một khóm những 8 củ, một luống ít nhất cũng 50 khóm. Muội à, muội không phải thần tiên đấy chứ? Cô gái trẻ, thứ này của cô này, thật sự một mẫu thu được 2.000 cân. A Bá cứ tự xem đi ạ. Trời đất ơi, A Bá, thứ này chịu hạn, chịu úng, đất nào cũng trồng được, bá có muốn thử không? Cô gái, cô đúng là Bồ Tát sống. A Bá, đừng vậy mà, cháu chỉ mong mọi người ai cũng có cơm ăn thôi. Nhị cô nương Tô gia bị lưu đày, thật sự trồng ra thần vật một mẫu 2.000 cân. Chôn đoạn này xuống đất, trừ 2 lá ra ngoài, tưới đẫm nước, vài ngày là sống. Tô cô nương thật sự không lấy tiền sao? Không lấy. Cẩn Niên, cha làm quan cả đời còn không bằng một việc con đang làm. Cha, người bị oan, đó đâu phải lỗi của người. Có oan hay không, bây giờ cũng không còn quan trọng nữa. Ha, ha ha, con làm cha hiểu ra, làm việc thiết thực còn quan trọng hơn làm quan. Tô nhị cô nương, khoai lang này của cô còn dư dây giống không? Còn ạ. Đại nhân muốn phổ biến sao? Trong huyện này có 6 vạn dân, một nửa phải trông vào trời mà sống. Nếu khoai lang này thật sự một mẫu 2.000 cân, đại nhân yên tâm, ta sẽ dạy. 2 thạch gạo, 1 xúc vải, xem như chút lòng thành của huyện nha. Đa tạ đại nhân. Thứ nên nhận thì cứ nhận, không cần khách sáo. Muội à, muội nắm được cả huyện Nam Hải trong tay rồi đấy. Mới bắt đầu thôi. Ớt cũng sắp chín rồi. Đợi ớt của ta ra lò. Đó mới là mỏ vàng thật sự. Cô gái trẻ, cô lại làm món ngon gì vậy? Cay đã quá, cho thêm chút nữa đi. Người lĩnh Nam quả nhiên ăn cay giỏi. Cô gái, thứ màu đỏ này gọi là gì vậy?
Trái ớt tạ. Có bán không? Có hả? Nhưng cháu không bán cho bá. Cháu cho bá hạt giống. Bá tự trồng lấy. Nhưng mà sao? Bá giúp cháu một việc. Cháu muốn mở một cửa tiệm trong huyện. Cứ để ta lo cho. Biểu đệ ta có một mặt bằng trống trong huyện. Sẽ cho cô thuê giá rẻ. Tô cô nương, món gà cay này có thể dạy đầu bếp nhà ta làm không? Phu nhân, 5 lượng bạc một phần công thức ạ. Đắt quá nhỉ? Không đắt đâu ạ. Phu nhân nếm một miếng sẽ biết, công thức gà cay lẫn trà giải nhiệt, ta lấy hết. Lãi dòng những 60 lượng. Cẩn Niên, hồi còn ở Kinh Thành, tiền tiêu vặt một tháng của chúng ta cũng chỉ có 5 lượng. Nương, Kinh Thành thì có gì tốt đâu. 20 lượng dùng trong nhà, 20 lượng mở rộng cửa tiệm, 20 lượng để dành. Muội à, việc trong tiệm cứ để huynh làm, muội chỉ cần lo nghĩ cách là được, nhưng huynh phải học nấu ăn trước đã, màu hơi kém rồi đấy. Nhưng vị thì đã đúng rồi, ta bắt đầu rảnh tay làm việc tiếp theo, nấu đường. Ép lấy nước, nấu cho sôi, khuấy đều, rồi để nguội. Quy trình này, nhắm mắt ta cũng làm được, dưới ánh trăng, ai ở đó. Đây là đường đỏ. Bổ huyết dưỡng khí. Ở Kinh Thành, một lượng đường giá 5 lượng bạc, còn bây giờ, chúng ta làm được ngay sau vườn nhà. Cô nương, đường đỏ này cô định bán bao nhiêu? 1 cân 2 lượng bạc. Đắt quá. Trưởng quầy, đường trắng ở Kinh Thành 1 cân 10 lượng. Đường đỏ của ta còn bổ hơn đường trắng, mà chỉ 2 lượng, rẻ lắm rồi đấy. Cô cung được bao nhiêu? Hiện tại là 40 cân. Từ tháng sau, mỗi tháng 200 cân. 200 cân. Sau này còn nhiều hơn nữa. Nhưng ta có một điều kiện, cung cấp độc quyền, chỉ bán qua Phúc Nguyên Thương Hành. Nhưng ông phải giúp ta mở đường vào phủ Quảng Châu. Tô cô nương, cô là người bị lưu đày mà. Vậy thì có vấn đề gì sao? Không có. Thành giao, Tô cô nương, Phúc Nguyên Thương Hành đặt thêm 500 cân. Trồng mía, dựng xưởng đường, chuyển củi. Tiền công trả theo ngày, cao hơn làm thuê trong huyện 2 phần. Cô gái cứ yên tâm, chúng ta nhất định sẽ làm cho tốt. Cẩn Niên, con có tiền đồ hơn cha nhiều. Cha, nếu người không bị oan, thì con cũng chẳng có cơ hội đến lĩnh Nam. Chuyện người bị oan, ta vẫn luôn ghi nhớ trong lòng, đợi ta đứng vững nhất định phải điều tra cho rõ ràng. 30 vạn lượng bạc cứu tế đó, rốt cuộc đã bị ai tham ô? Nhị cô nương Tô gia đúng là phúc tinh của huyện Nam Hải chúng ta. Cuộc sống đã khá hơn nhiều, nhưng tin tức từ Kinh Thành cũng theo đó truyền tới. Tô cô nương, Kinh Thành bây giờ đang bàn tán xôn xao. Nói gì cơ? Họ nói Tô gia ở lĩnh Nam không hợp thủy thổ, cả nhà đều bệnh ngã, còn nói đích nữ Tô gia, Tô Cẩm Dao, khóc lóc trước mặt Thái hậu, nói là thương muội muội, muốn xin chỉ đón mọi người về. Đón chúng ta về? Cô ta sợ chúng ta chết chưa đủ nhanh chắc. Tô Cẩm Dao đâu thật lòng muốn đón chúng ta về. Cô ta chỉ đang diễn cảnh tỉ muội tình thâm ở Kinh Thành thôi, nhưng sớm muộn cô ta cũng sẽ biết chúng ta ở lĩnh Nam sống rất tốt. Đến lúc đó, cô ta nhất định sẽ ra tay. Ca. Sao vậy? Tập võ cho chăm vào. Vì sao ư? Vì có kẻ có thể sẽ tìm đến gây chuyện. Trong nguyên tắc, tuy Tô Cẩn Hành không có nhiều đất diễn, nhưng lại được thiết lập là thiên tài võ học. Chỉ là ở Kinh Thành không ai dạy huynh ấy, nên mới bị lãng phí. Đến lĩnh Nam, A Phúc Bá giới thiệu cho một lão quyền sư đã giải nghệ. Ca ca học với ông ấy được 3 tháng, đã có thể một mình đánh 5 người. Tốc độ này mà đặt vào nguyên tắc thì đúng chuẩn nam chính. Tiếc là huynh ấy không phải nam chính.
nam chính là thái tử Tiêu Huyền Triệt. Lưu đày lĩnh nam, chính là người đã hạ lệnh đày chúng ta đến lĩnh nam. Thái tử đày Tô ra là vì Tô Cẩm Dao. Cô ta đã tố cáo cha ta trước mặt hắn, chứng cứ được làm rất kín kẽ. Thái tử đã tin, đến khi hắn phát hiện ra chân tướng. Tô Cẩn Niên trong nguyên tắc đã bệnh chết ở lĩnh nam. Sau đó thái tử hối hận khôn nguôi điều tra rõ chân tướng, trừng trị Tô Cẩm Dao và nhị hoàng tử. Nhưng người chết thì không thể sống lại. Nhân vật khiến người ta day dứt nhất nguyên tắc là Tô Cẩn Niên, mà ta lại xuyên vào chính thân xác nàng ấy. Ta không định đi theo kịch bản đâu. Chuyện bệnh chết sẽ không hề tồn tại. Ta phải sống thật tốt, sống thật rực rỡ, để tất cả mọi người phải nhìn xem Tô Cẩn Niên rốt cuộc là người thế nào. Cái nơi rách nát này, đại tiểu thư sao chịu nổi cơ chứ? Đây là chỗ ở của Tô gia à? Thúy Bình, sao ngươi lại tới đây? Nhị tiểu thư, đại tiểu thư sai nô tỳ đến thăm mọi người, đến xem chúng ta chết chưa chứ gì. Nhị tiểu thư nói gì vậy? Đại tiểu thư ngày nào cũng nhớ mọi người. 50 lượng, định đuổi ăn mày đấy à? Nhị tiểu thư, đây là đại tiểu thư tiết kiệm từng chút mới dành dụm được, cô không biết cô ấy khó khăn thế nào đâu. Cô ta khó khăn. Cô ta ở chính phòng Tô phủ, cài châm gỗ kim ti nam mạ vàng, dùng cả của hồi môn của nương ta. Cô ta khó khăn chỗ nào? Mục đích thật sự của Tô Cẩm Dao đâu phải đến thăm chúng ta, cô ta đang gây dựng tai mắt ở lĩnh nam. Kẻ đáng sợ không phải là ta. Ta chờ xem nước cờ tiếp theo của Tô Cẩm Dao. Tô cô nương, thuế đặc sản này rõ ràng là nhằm vào cô. Ta biết, cô biết mà còn bình tĩnh vậy à? Thuế 3 phần, xưởng đường của cô còn lời lãi gì nữa? Thuế này không chỉ ảnh hưởng đến ta, mà ảnh hưởng cả lĩnh nam. Ông nghĩ chi phủ Quảng Châu sẽ chịu ngồi yên sao? Ý cô là, đại nhân chỉ cần thu thập ý kiến phản đối của các huyện lĩnh nam, rồi cùng ký tên dâng lên. Loại thuế này không hợp quy chế, nhưng chính lệnh này lại do nhị hoàng tử đề xuất. Nhị hoàng tử lớn đến đâu, có lớn hơn pháp độ triều đình không? Được, ta viết tấu chương. Triều đình bác bỏ thuế đặc sản. Ha, ha ha, Tô cô nương, ta phục cô thật rồi. Một tội nữ bị lưu đày mà lại khuấy động được cả nửa triều đình. Đại nhân quá lời rồi. Ta chỉ không muốn nộp thêm thuế thôi, thái tử đã bác bỏ thuế đặc sản. Điều này nói lên điều gì? Nói lên rằng thái tử bắt đầu để mắt đến lĩnh nam. Để mắt đến lĩnh nam thì nhất định sẽ chú ý đến huyện Nam Hải. Chú ý đến huyện Nam Hải thì nhất định sẽ nghe được chuyện Tô gia. Mọi thứ đều đang đi đúng kế hoạch của ta. Đông cung chủ bộ Thẩm Nguyệt, thái tử điện hạ sai ta đến lĩnh nam tuần tra hậu quả vụ thuế đặc sản. Xem ra cuộc sống ở lĩnh nam không khổ như Tô đại tiểu thư nói. Tô Cẩm Dao đã khóc trước mặt thái tử những 3 lần, nói cả nhà cô ở lĩnh nam sống không bằng chết. Thẩm chủ bộ nói đùa rồi, trà giải nhiệt cũng không tệ. Chỗ ta cái gì cũng không tệ, trừ mỗi thân phận phạm nhân lưu đày. Tô nhị cô nương, thái tử điện hạ bảo ta chuyển lời đến cô. Năm đó đày Tô ra là vì chứng cứ đã rành rành. Nếu có oan tình, hãy đưa chứng cứ ra. Thái tử điện hạ muốn ta tự chứng minh trong sạch. Thái tử điện hạ đang cho cô một cơ hội đấy. Thẩm chủ bộ, phiền ông về bẩm với thái tử 3 việc. Thứ nhất, Tô gia bị đày nửa năm, ta ở huyện Nam Hải phổ biến khoai lang, nuôi sống được 3 thôn. Thứ hai, ta mở tiệm ở đây, dựng xưởng đường, mỗi tháng nộp thuế 40 lượng, đứng đầu toàn huyện. Thứ ba, 30 vạn lượng bạc cứu tế kia không hề nằm trong tay cha ta. Hãy tra sổ án của hộ bộ, tra cả chi tiêu trong phủ nhị hoàng tử. Chân tướng không khó tìm ra. Tô nhị cô nương, cô to gan thật, bị lưu đày đến nơi hoang vu mà vẫn sống tốt như vậy. Lá gan sao nhỏ được. Xin cáo từ, ta sẽ bẩm lại đúng sự thật với thái tử điện hạ. Thẩm chủ bộ, trên đường nhớ mang theo 2 cân đường đỏ về nhé. Đây không phải hối lộ, mà là đặc sản lĩnh nam. Không thể để thái tử điện hạ tưởng lĩnh nam chỉ có trường khí. Chỉ vậy thôi, ông ta đi rồi. Mang theo 2 cân đường đỏ và 3 câu nói của ta. Thái tử Tiêu Huyền Triệt, nam chính trong nguyên tắc, bình tĩnh, lý trí, ra tay quyết đoán. Khi đày Tô ra ta, hắn không hề do dự. Nhưng hắn không phải người xấu, chỉ là bị lừa mà thôi. Giờ ta đã đặt chân tướng vào tận tay hắn.
Có xem hay không, có tra hay không, là chuyện của hắn. Việc ta cần làm chỉ có một. Sống thật tốt. Sống tốt hơn tất cả mọi người. Đau, đau bụng quá. Mùi ba đậu. Ai đã động vào bếp? Sáng nay trước khi mở cửa, ta có đi nhà xí một chuyến, lúc quay về, không ai chạm vào bếp cả, chưa đến nửa nén hương. Vậy cũng đủ rồi. Vương Thẩm, sáng nay có ai lảng vảng gần tiệm mình không? Có một gương mặt lạ. Mặc áo xám, người thấp bé, ta cứ tưởng hắn đến mua gà cay. Hắn đi về hướng nào? Phía đông, đường ra bến tàu. A Vượng, giúp ta theo dõi một người. Áo xám, vóc người thấp, ở gần bến tàu. Tô cô nương, tìm thấy rồi. Người đó ở khách điếm cạnh bến tàu, đăng ký tên là Lý Tứ. Nhưng trưởng quầy bảo hắn nói giọng kinh thành. Kinh thành, chiêu thứ hai của Tô Cẩm Dao đến rồi. Thuế đặc sản không thành, thì chuyển sang thủ đoạn bẩn, đầu độc hại người rồi giá họa cho ta, khiến Tô gia mang tiếng đáng tội. A Vượng, đừng đánh rắn động cỏ, cứ theo dõi hắn, xem tiếp theo hắn tìm ai. Hôm nay là Tô ký trông nom không chu toàn, thuốc thang bồi thường, ta sẽ lo đủ. Việc này ta nhất định tra cho rõ. Cái bụng của ngươi đã ăn ra chuyện rồi. Tô cô nương, tên Lý Tứ đó gặp một người. Ai? Bộ khoái huyện nha, Triệu Lục. Triệu Lục tham tiền. Ai đưa tiền thì hắn làm việc cho người đó. Có nghe họ nói gì không? Không, nhưng Triệu Lục nhận một gói đồ, lúc đi sắc mặt rất khó coi. Bước tiếp theo, hắn sẽ đến lục soát tiệm, tìm ra chứng cứ rồi bắt ta vào ngục. Tô Cẩn Niên, có người tố cáo tiệm của ngươi bán thức ăn có độc, hại dân chúng, bản bộ đầu phụng mệnh lục soát. Ngươi dựa vào đâu mà lục soát? Có thủ lệnh của Chu đại nhân không? Hừ, thủ lệnh. Ta chính là thủ lệnh. Tránh ra, cứ để hắn lục soát, muội để hắn lục soát thật à? Tang chứng vật chứng đều đủ cả. Tô Cẩn Niên, ngươi còn gì để nói nữa? Triệu bộ đầu, gói bột ba đậu này là ngươi vừa bỏ vào, ngươi ngậm máu phun người. Vậy sao? Ta tận mắt thấy lúc Triệu bộ đầu vừa vào cửa, tay phải nhét trong ngực áo, khi Lục đến bếp, tay rút ra thì đã có thêm một gói đồ. Ta cũng thấy, lúc Triệu bộ đầu cúi xuống, gói đó rơi ra từ tay áo hắn. Triệu bộ đầu, Trần Mỗ làm ăn mấy chục năm, chưa từng thấy trò giá họa vụng về đến thế này. Các ngươi hùa nhau vu cáo mệnh quan triều đình. Mệnh quan triều đình? Triệu Lục, ngươi thành mệnh quan triều đình từ bao giờ vậy? Ngươi chỉ là một tên bộ đầu. Đại nhân, ta. Triệu Lục, ngươi nhận bạc của ai? Đại nhân, không có đâu ạ. A Vượng. Đây là bạc Triệu Lục giấu dưới gốc táo sau nhà. 100 lượng, xong việc còn được thưởng thêm, còn cả cái này nữa. Bắt Triệu Lục lại, nhốt vào đại lao, chờ xử trí. Đại nhân tha mạng, là người từ kinh thành sai ta làm. Tên họ Lý đó. Tên họ Lý ở đâu? Ở khách điếm bến tàu. Tiểu nhân xin khai, là quản sự bên cạnh Tô tiểu thư phái tiểu nhân đến. Nhiệm vụ là hủy tiệm Tô ký, rồi bắt Tô Cẩn Niên vào đại lao. Tô cô nương, bản cung khai này, cô muốn xử trí thế nào? Phiền đại nhân chuyển cho thẩm chủ bộ của chiêm sự phủ Đông Cung. Cô chắc chứ? Gửi thẳng đến trước mặt thái tử. Chắc Tô Cẩm Dao muốn hại ta trong bóng tối. Vậy ta sẽ kéo cô ta ra ngoài ánh sáng. Muội, tiền ở đâu ra vậy? Trần trưởng quầy đầu tư. Trần trưởng quầy, ông có muốn bán đường đỏ đến kinh thành không? Kinh thành, giá đường ở kinh thành gấp 5 lần lĩnh Nam. 1 cân đường đỏ ở đây bán 2 lượng, đến kinh thành bán được 10 lượng, còn phí vận chuyển thì sao? Đi đường thủy từ Quảng Châu đến Kim Lăng, từ Kim Lăng đến kinh thành, phí vận chuyển 1 cân đường không quá 1 lượng. Tô cô nương, cô nghiêm túc đấy à? Đã có khi nào ta không nghiêm túc chưa? Được. Nhưng chia phần thế nào? Ông 3, ta 7. Dựa vào đâu chứ? Dựa vào công thức đường đỏ đang nằm trong tay ta. Ha ha, Tô cô nương, cô làm ăn còn ác hơn cả ta. Quá khen, đường đỏ vào kinh nhất định sẽ gây chú ý. Vì thứ đường đỏ chất lượng thế này, kinh thành chưa từng có. Một khi có người truy ngược nguồn gốc, sẽ tra đến lĩnh Nam, tra đến huyện Nam Hải, tra đến tận Tô gia. Đến lúc đó,
tất cả mọi người sẽ biết. Tô gia bị lưu đày, lại làm ra được loại đường ngon nhất kinh thành ở lĩnh Nam. Tô Cẩm Dao sẽ nghĩ thế nào? Nhị hoàng tử sẽ nghĩ thế nào? Còn thái tử sẽ nghĩ thế nào? Ta không vội. Màn hay chỉ vừa mới bắt đầu thôi. Đường này từ đâu tới vậy? Lĩnh Nam còn làm được đường ngon thế này à? Được chứ, hơn nữa chỉ có mỗi một nhà này. Đường này ngon. Chân lạnh lâu năm của ai ra uống xong thấy ấm hơn hẳn. Bảo người mua thêm vào cung. Mama, người mua cho Thái hậu sao? Đúng vậy, đại tiểu thư cũng đến mua đường à? Vâng, nghe nói đường này từ lĩnh Nam tới, là đặc sản huyện Nam Hải. Lĩnh Nam, nếm thử đi. Phúc Nguyên Thương Hành này có liên quan gì đến Tô Cẩn Niên không? Đại tiểu thư, tra được tổng hiệu lĩnh Nam của Phúc Nguyên Thương Hành ở huyện Nam Hải. Đường đỏ do một xưởng đường ở huyện Nam Hải sản xuất. Chủ xưởng tên Trần Phúc Nguyên, còn Tô Cẩn Niên. Không tra được Tô Cẩn Niên. Tên cô ta không có trên bất kỳ văn thư nào, không tra ra được, không tra ra không có nghĩa là không liên quan. Thúy Bình, đi báo với nhị hoàng tử. Cứ nói Tô Cẩn Niên ở lĩnh Nam không chịu an phận. Chỉ là một thứ nữ bị lưu đày, thì lật nổi sóng gió gì chứ? Điện hạ, Tô Cẩm Dao nói việc làm ăn đường đỏ đó, có thể liên quan đến Tô Cẩn Niên có thể, chuyện không có chứng cứ. Đừng đem đến làm phiền bản vương, báo Tô Cẩm Dao, lo cho tốt việc của cô ta đi. Phái một người đến lĩnh Nam, xem Tô gia rốt cuộc đang làm gì. Vâng. Nhị cô nương Tô gia giỏi thật. Khoai lang của cô ấy cứu mạng cả thôn, cô ấy dạy chúng ta trồng mía, chưa từng lấy một đồng tiền. Tô nhị cô nương. Tại hạ là Tiền Phong, là thương nhân du hành, đi ngang qua huyện Nam Hải. Nghe nói đường đỏ của Tô cô nương rất ngon, muốn bàn một vụ làm ăn. Tiền tiên sinh, mời vào. Tô cô nương, đường đỏ của cô bán rất chạy ở kinh thành. Vậy sao, đường đỏ của Phúc Nguyên Thương Hành, 15 lượng một cân. Cung không đủ cầu, đó là việc làm ăn của Trần lão bản. Vậy sao, ta nghe nói công thức đường đỏ là của Tô cô nương. Tiền tiên sinh tin tức linh thông thật. Tô cô nương, ta nói thẳng. Người đứng sau ta muốn mua công thức đường đỏ của cô, giá cả dễ bàn, ông đại diện cho ai? Chuyện này không quan trọng. Không, rất quan trọng. Tiền tiên sinh không phải thương nhân du hành, đế giày ông không có bùn, tay không có vết chai, vải áo trên người là gấm thục của Cẩm Tú phường kinh thành, thương nhân du hành không mặc nổi thứ này. Tô cô nương tinh mắt thật. Ông đại diện nhị hoàng tử, hay là người khác? Tô cô nương đoán ra rồi. Không khó đoán, người có thể điều xem chính sách thuế từ chi phủ Quảng Trà đại kỳ không quá 10 người. Nhị hoàng tử là một trong số đó. Tô cô nương, ý của nhị điện hạ là giao công thức ra, Tô gia có thể được giảm án lưu đày. Giảm án? Tiền tiên sinh, phiền ông về nói với nhị hoàng tử, công thức không bán, án của Tô gia cũng không cần hắn giảm. Cô chắc chứ? Chắc. Tô cô nương, cô phải nghĩ cho rõ mình đang đắc tội với ai. Ta đã nghĩ rất rõ rồi. Này, vừa rồi muội đuổi người của nhị hoàng tử đi à? Không phải đuổi, là từ chối. Có khác gì nhau sao? Có chứ, đuổi đi sẽ gây rắc rối, còn từ chối chỉ là không nể mặt. Không nể mặt nhị hoàng tử chẳng phải rắc rối còn lớn hơn không sao? Đâu, vì tiếp theo sẽ có người tìm đến trước cả nhị hoàng tử. Ai? Thái tử. Tô nhị cô nương, thái tử điện hạ đã xem bản cung khai lần trước cô đưa, ngài ấy nói sao? Đã phái người đi tra. Sổ án của hộ bộ quả thật có vấn đề. Tra ra được gì rồi? 30 vạn lượng bạc cứu tế. Thực tế đến hộ bộ chỉ còn 20 vạn lượng. 10 vạn lượng còn lại đã bị chặn lại trước khi phát xuống. Kẻ chặn bạc. Thẩm chủ bộ không tiện nói. Không tiện nói, nghĩa là dính đến nhị hoàng tử. Thẩm chủ bộ. Thái tử điện hạ còn lời nào khác không? Thái tử điện hạ bảo ta hỏi cô. Cô có muốn về kinh thành không? Bây giờ thì không muốn. Không muốn. Cô chẳng phải bị oan sao? Người bị oan là cha ta, không phải ta. Ta ở lĩnh Nam sống rất tốt. Nhưng thẩm chủ bộ này, về kinh thành thì có gì tốt? Không khí khô, mùa đông lạnh muốn chết. Vải thì 20 lượng một cân. Thái tử điện hạ nói, nếu cha ra cha cô là án oan, có thể khôi phục chức quan. Tô nhị cô nương, thứ ta nói thẳng, cô thấu suốt hơn bất kỳ quý nữ kinh thành nào ta từng gặp, đa tạ. Khôi phục chức quan không vội, điều gấp là tra rõ chân tướng chưa rõ. Có khôi phục chức quan cũng chẳng ngồi vững. Còn một việc nữa, thái tử điện hạ muốn đích thân đến lĩnh Nam xem thử. Thái tử muốn đến lĩnh Nam,
Trong nguyên tắc, thái tử chưa từng đến lĩnh Nam, xem ra cốt truyện đã lệch rồi. Thái tử điện hạ công vụ bận rộn, hà tất phải đích thân chạy một chuyến. Thái tử điện hạ nói đường đỏ lĩnh Nam quá ngon, ngài ấy muốn xem làm ra thế nào, đường đỏ chỉ là cái cớ. Người hắn thật sự muốn xem là ta, phiền ông chuyển lời đến thái tử điện hạ. Lĩnh Nam hoan nghênh ngài ấy, nhưng đến rồi thì phải nếm món gà cay ta làm. Tô nhị cô nương, cô là người đầu tiên dám bắt thái tử điện hạ ăn gà cay đấy. Điện hạ không ăn cay, điện hạ cái gì cũng ăn được. Xin cáo từ, chờ tin của điện hạ. Thái tử Tiêu Huyền Triệt, vị quân chủ cao cao tại thượng trong nguyên tắc, mặt lạnh, lòng lạnh, trị quốc bằng sắt máu. Điểm yếu duy nhất là Tô Cẩn Niên. Tiếc rằng trong nguyên tắc, khi hắn nhận ra lòng mình, thì Tô Cẩn Niên đã chết rồi. Còn bây giờ, Tô Cẩn Niên vẫn còn sống rất tốt, còn đang ở lĩnh Nam làm gà cay. Trước khi thái tử đến, ta phải làm 3 việc. Thứ nhất, sắp xếp lại sổ sách xưởng đường, rõ ràng minh bạch, chịu được bất kỳ ai kiểm tra. Thứ hai, bảo cha viết một bản tự trình, ghi rõ toàn bộ quy trình qua tay năm đó ở hộ bộ. Thứ ba, bảo thôn của A Phúc Bá, trước khi thái tử đến, trồng hết vụ khoai lang mùa đông. Muội muốn cho thái tử xem gì vậy? Xem lĩnh Nam không phải vùng hoang vu, xem Tô gia không phải tội nhân, xem Tô Cẩn Niên ta có bản lĩnh đến đâu. Muội không biết xấu hổ, không biết xấu hổ mới sống được. Ngươi chính là Tô Cẩn Niên. Công tử uống trà, ta chính là Tô Cẩn Niên. Ngươi biết ta là ai không? Huyện thành Nam Hải đột nhiên có thêm 8 người thân thủ bất phàm. Ngài nói xem, ta có biết không? Nghe nói gà cay của ngươi không tệ, không tệ, nhưng điện hạ ăn cay được không? Đừng gọi là điện hạ, gọi công tử được rồi. Công tử ăn cay được không? Thử xem. Chỉ có vậy thôi à? Công tử chê ít à? Chê đơn giản, ngon thì không cần nhiều. Rất ngon, không biết ngài ấy đang khen món ăn hay là khen người. Công nghệ này do ngươi tự nghiên cứu ra. Gia truyền ạ. Vị đại nhân này, Tô cô nương là ân nhân của cả thôn chúng tôi. Khoai lang một mẫu thu 2.000 cân. Tô cô nương dạy chúng tôi trồng, không lấy tiền, còn chữa bệnh cho dân làng. Trước kia, chúng tôi trồng cả năm chẳng được mấy trăm cân lương thực. Giờ nhà nào nhà nấy đều được ăn no. Tất cả đều là công của Tô cô nương. Tô Cẩn Niên, có ta, những việc ngươi làm ở lĩnh Nam còn nhiều hơn rất nhiều mệnh quan triều đình. Ta chỉ muốn bản thân và người bên cạnh mình sống tốt hơn mà thôi. Tô cô nương, điện hạ đang khen cô đấy, ta nghe ra rồi. Sao cô không xúc động gì cả? Xúc động thì có ích gì? Ta còn 3 mẫu đất chưa xới kìa. Thái tử ở lại huyện Nam Hải 3 ngày. Ngày đầu xem cửa tiệm và xưởng đường. Ngày thứ 2 xem ruộng khoai và thôn làng. Ngày thứ 3, ngài ấy đến tận nhà ta. Đứng lên. Tô Minh Viễn, chuyện của ngươi ở hộ bộ, cô đang điều tra. Điện hạ, cô sẽ không oan uổng người tốt, cũng không bỏ sót kẻ xấu. Thần tạ ơn điện hạ. Tô Minh Viễn, lô sổ án ngươi nhắc trong bản tự trình được cất ở kho nào của hộ bộ? Bẩm điện hạ, ở kho chữ đệ của hộ bộ. Nhưng chìa khóa nằm trong tay hộ bộ thượng thư. Hộ bộ thượng thư là người của nhị hoàng tử. Cô sẽ xử lý. Tô Cẩn Niên, có ta. Ngươi có muốn về kinh thành không? Công tử, ta đã nói rồi, bây giờ chưa muốn. Vì sao? Lĩnh Nam tốt lắm. Trái cây nhiều, cá tôm tươi, quanh năm không lạnh. Vải lại chẳng tốn tiền. Tô cô nương, điện hạ, chưa từng hỏi cùng một người, cùng một câu 2 lần đấy. Vậy cô hãy nhớ kỹ ngày hôm nay. Mía cũng nên thu đợt thứ 2 rồi. Lục soát cho ta. Phụ hoàng, nhi thần bị oan. Kéo xuống. Tô cô nương, kinh thành có tin lớn.
Muội, tin gì vậy? Án oan của cha sắp được giải rồi. Thật sao? Thật. Án oan của cha sắp được giải rồi. Tô Cẩm Dao, ngày lành của ngươi hết rồi. Điều tra vụ hộ bộ thị lang Tô Minh Viễn tham ô là ngụy tạo chứng cứ hãm hại. Từ hôm nay khôi phục chức quan cho Tô Minh Viễn, hủy bỏ án lưu đày của Tô gia. Toàn bộ Tô gia được tự do về kinh. Đa tạ Chu đại nhân đã chăm sóc suốt nửa năm qua. Ha ha, có gì đâu, đều là công của Tô nhị cô nương cả. Tô cô nương, mọi người sắp về kinh rồi nhỉ? Về. Nhưng chưa vội. Cô nương, cô không về sao? Án oan đã được giải, quan chức cũng khôi phục rồi. Vì sao? Đại nhân, mía của ta còn 1 tháng nữa mới thu xong. A bá, cứ làm theo cái này, chất lượng sẽ không hề kém. Cô gái trẻ, cô thật sự phải đi sao? Phải đi ạ, nhưng xưởng đường không đi, tiệm cũng không đi. Cô không ở đây thì ai quản? Bá quản trồng trọt, Trần trưởng quầy quản bán hàng. A Vượng, con trai lớn của bá, quản có gì không quyết được thì viết thư cho cháu. Cô gái, nếu ở kinh thành không tốt thì cứ về. Nơi này mãi mãi là nhà của cô. Lĩnh Nam, quê nhà kiếp trước, gốc rễ của kiếp này. Muội, đang nghĩ gì vậy? Nghĩ nếu muốn quay lại thì sao? Chưa đi đã muốn quay lại rồi à? Kinh thành làm gì có vải mà ăn. Cẩn Niên, sao bát mì này nhạt vậy? Nương quen khẩu vị Lĩnh Nam mất rồi. Ăn gì cũng thấy nhạt. Đến kinh thành con làm gà cay cho ta nhé. Được ạ, lúc đến thì bị áp giải. Đi đường như chạy trốn. Lúc về là người tự do, thong thả chậm rãi. Tô đại nhân, Tô phu nhân, thái tử điện hạ sai ta đến đón các vị về kinh. Đa tạ. Thái tử Tiêu Huyền Triệt, ngài nhớ trả giải nhiệt của ta cũng nhớ lòng tốt của ngài, nhưng không có nghĩa là ta sẽ khách sáo với ngài. Của hồi môn của nương ta, sách cất trong nhà, quan bảo của cha ta, đều bị Tô Cẩm Dao mang đi bảo quản thay. Cha, ngày mai người đến lại bộ nhận chức. Ca, ngày mai huynh đến thương hành lớn nhất kinh thành nghe ngóng giá cả. Nương, ngày mai người đến Tô phủ tìm Tô Cẩm Dao. Vị trí hộ bộ thị lang đã bị người khác chiếm mất, nhưng lại bộ cho cha ta một chức nhàn cùng phẩm cấp. Cha ta không hề bất mãn. Có chức quan là được, cụ thể làm gì không quan trọng. Đường đỏ của Phúc Nguyên Thương Hành đã chiếm 4 phần thị trường đường ở kinh thành, nhưng sau khi nhị hoàng tử bị cấm túc, có kẻ âm thầm chèn ép Phúc Nguyên Thương Hành, đẩy giá đường trắng lên cao. Phu nhân Lâm, mời đại tiểu thư nhà các người ra đây. Mẫu thân, người đến rồi. Cẩm Dao, trả lại của hồi môn cho ta. Mẫu thân nói gì vậy? Của hồi môn đều để cả trong kho mà. Ai động vào chứ? Vậy thì mở kho, đối chiếu từng món theo danh sách. Mẫu thân, chuyện này không vội mà, phải là hôm nay, ngay bây giờ. Vàng bạc trang sức thiếu mất 1/2, tơ lụa vải vóc thiếu 7 phần, còn một bộ trang sức san hô đỏ thì mất nguyên bộ. Cẩm Dao, đồ đâu? Có lẽ bị hạ nhân làm thất lạc rồi. Hạ nhân nào? Gọi ra đây. Đã đuổi đi rồi ạ. Cẩm Dao, nếu trong 3 ngày ngươi không trả đủ đồ, ta sẽ lên đại lý tự. Hôm nay ta đã mắng Cẩm Dao một trận. Nương làm đúng, nhưng dù sao nó cũng là con gái nương. Nó hại cha con vào ngục, hại cả nhà bị lưu đày. Nó không xứng làm con gái ta. Tô Cẩm Dao, báo ứng của ngươi chỉ mới bắt đầu thôi. 1.000 lượng. Chỉ riêng bộ trang sức san hô đỏ của nương ta đã đáng 3.000 lượng. Nhị tiểu thư, đại tiểu thư nói đồ gốc không tìm lại được, chỉ có thể quy ra bạc. 1.000 lượng đã là toàn bộ tích góp của đại tiểu thư. Toàn bộ tích góp. Tô Cẩm Dao qua lại với nhị hoàng tử 3 năm, nhị hoàng tử cho cô ta châu báu chất đầy 3 gian kho. 1.000 lượng đã muốn đuổi ta rồi à? Về nói với Tô Cẩm Dao, hoặc là trả lại nguyên vật, hoặc bù đủ 3.000 lượng cho cô ta. Ngày cuối cùng, qua ngày mai, ta sẽ lên đại lý tự. Muội muội, có chuyện gì vậy? Cho ta vào rồi nói, muội nói đi. Cẩn Niên, ta biết muội hận ta. Hận?
chưa đến mức đó đâu. Muội không hận ta. Không hận. Hận thì quá tốn sức. Ta chỉ muốn lấy lại thứ vốn thuộc về chúng ta. 3.000 lượng, ta không lấy ra được, vậy thì trả lại nguyên vật. Nguyên vật ta đã đem tặng người khác mất rồi. Tặng ai? Trác phi của nhị hoàng tử. Tô Cẩm Dao, ngươi lấy của hồi môn của nương ta, đi lấy lòng Trác phi của nhị hoàng tử. Mặt mũi ngươi để đâu? Cẩn Niên, ta cũng chẳng còn cách nào khác. Nhị hoàng tử giờ đã bị cấm túc, người của hắn bắt đầu bị thanh toán. Nếu ta không lôi kéo Trác phi, ta sẽ chẳng còn chỗ dựa nào nữa. Đây là con đường ngươi tự chọn. Muội không thể giúp ta sao? Dù sao chúng ta cũng là tỷ muội mà. Tỷ muội. Tô Cẩm Dao, lúc ngươi hãm hại cha ta vào ngục, có nghĩ đến tình tỷ muội không? Lúc ngươi ngụy tạo chứng cứ khiến cả nhà ta bị lưu đày, có nghĩ đến tình tỷ muội không? 3.000 lượng, trước ngày mai phải đưa tới. Nếu ngươi không đưa được, ta sẽ thay ngươi báo đại lý tự. Tô Cẩn Niên, muội thay đổi rồi, là ngươi ép ta thành ra thế này. Này, muội có quá tàn nhẫn với cô ta không? Ca, ngươi từng bị rắn cắn, sẽ không mềm lòng với rắn nữa. Cẩn Niên, món nợ này ta nhớ kỹ. Nhớ thì cứ nhớ. Ta cũng nhớ rất kỹ đấy. Chi nhánh kinh thành không bán gà cay, mà bán đường đỏ, trà giải nhiệt, miến khoai lang. Tất cả đều gắn nhãn Lĩnh Nam. Ông chủ đứng sau tiệm đường trắng kia chính là tân chủ sự hộ bộ, Tôn Đức Tài. Trà đường đỏ Lĩnh Nam, uống thử miễn phí. Nước đường này ấm thật, cân cho ta 1 cân. Ha ha ha. Tô Ký, các ngươi lai lịch thế nào? Có đăng ký thương hộ không? Ai đảm bảo chất lượng đường đỏ? Trưởng quầy, chúng tôi có văn thư thương hộ hợp pháp, chất lượng do Phúc Nguyên Thương Hành Quảng Châu đảm bảo. Ông có vấn đề gì? Đường đỏ các ngươi bán 12 lượng 1 cân, rẻ hơn đường trắng của ta 3 lượng. Các ngươi đến phá việc làm ăn của ta à? Trưởng quầy, làm ăn phải để khách so sánh hàng chứ. Giá chúng tôi thấp, chất lượng tốt, khách thích mua. Có vấn đề gì sao? Tô Ký biết điều thì mau đóng cửa đi. Việc làm ăn của cửa hàng đường cũng chưa đến lượt ngươi làm chủ. Ha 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 ha. Có người tố cáo đường đỏ Tô Ký lai lịch không rõ ràng, bản quan phụng mệnh đến kiểm tra. Tô cô nương, thủ tục của cô đầy đủ cả. Bản quan không tìm được lý do để niêm phong. Đa tạ đại nhân. Tô Cẩn Niên, ngươi có biết mình đang đối đầu với ai không? Tôn chủ sự, ta chỉ là một người làm ăn, không đối đầu với ai cả. Ngươi bán đường đỏ 12 lượng, vậy đường trắng của ta bán thế nào? Tôn chủ sự, đường trắng của ông bán 15 lượng, chất lượng còn không bằng đường đỏ của ta. Đó không phải vấn đề của ta, mà là vấn đề của ông. Được lắm, ngươi cứ chờ đó. Sau lưng Tôn Đức Tài là thế lực còn sót lại của nhị hoàng tử. Nhị hoàng tử giờ đã bị cấm túc. Thế lực tàn dư của hắn còn chống đỡ được bao lâu? Tôn Đức Tài tham nốt 8.000 lượng kinh phí vận chuyển đường sông, lập tức cách chức, áp giải vào đại lý tự chờ xét xử. Ngươi có tham gia ngụy tạo chứng cứ hãm hại cha ngươi không? Không có, trong lời khai của hộ bộ thượng thư nhắc đến ngươi những 3 lần. Ngươi giải thích thế nào? Hộ bộ thượng thư nói dối, quan hệ giữa ngươi và nhị hoàng tử là gì? Cung cấp tư ấn của Tô Minh Viễn, giúp nhị hoàng tử ngụy tạo sổ sách tham ô, trên đó viết rõ ràng cả rồi. Thần nữ nhận tội. Tô Cẩm Dao, ngươi thân là đích nữ Tô gia, câu kết hoàng tử, tội không thể tha. Từ hôm nay trục xuất khỏi gia phả Tô thị, giáng làm thứ dân. Muội, Tô Cẩm Dao bị trục xuất khỏi gia phả rồi. Biết rồi, đưa muội cái bát. Muội chỉ phản ứng vậy thôi à? Không thì sao? Muội phải vỗ tay khen hay chắc. Tô cô nương nói kinh thành không có vải ăn, nên điện hạ sai người phi ngựa từ Lĩnh Nam đưa vải ngọt tới. Tiêu Huyền Triệt, con người ngài đúng là khiến người ta không ghét nổi. Nhưng khi xưa ngài đày ta, món nợ ân tình ngài thiếu ta, không phải một chùm vải là trả hết. Nhị hoàng tử nhận phán quyết cuối cùng, tham ô bạc cứu tế, âm thầm nuôi tư binh, hãm hại mệnh quan triều đình, nhiều tội gộp lại,
phế bỏ phong hiệu hoàng tử, giáng làm thứ dân, đày đến vùng Tây Bắc khổ hàn làm lao dịch. Cẩn Niên, muội giỏi lắm. Huynh không dám so với muội nữa. Này, đó chính là nhị hoàng tử à? Rơi vào cảnh này rồi cơ đấy. Nghe nói chính hắn đã vu oan Tô gia. Đáng đời. Kết cục của Tiêu Huyền Cảnh và Tô Cẩm Dao là do chính họ tự chuốc lấy. Việc ta phải làm thì vẫn còn rất nhiều. Việc làm ăn đường đỏ đã mở rộng đến Kim Lăng và Tô Hàng. Giờ phải phổ biến khoai lang. Cha, khoai lang đã phổ biến thành công ở lĩnh Nam. Phiền cha dâng bản tấu này lên. Đề nghị triều đình phổ biến trồng khoai lang trên toàn quốc. Được, cha. Ngày mai cha sẽ dâng lên. Truyền lệnh hộ bộ cấp 5 vạn lượng. Trồng thử ở các tỉnh. Nếu bản tấu này do Tô nhị cô nương viết thì tài năng không dưới triều thần. Tô cô nương, đây là thư tay điện hạ viết, cô không vui sao? Vui, nhưng vui hơn là khoai lang có thể được phổ biến rộng rãi. Sau khi tin khoai lang được phổ biến toàn quốc lan ra, danh tiếng của ta ở kinh thành cũng vang dội hẳn. Nghe nói khoai lang này sản lượng cao, mất mùa cũng chống đói được, đó là cô nương khoai lang phải không? Cô nương khoai lang, cũng hay đấy chứ. Nghe còn hay hơn cả cái danh đại tiểu thư, khuê nữ. Nương, con không còn đường lui nữa. Cẩm Dao, tội lỗi con gây ra cũng đến lúc phải trả rồi. Nương, ngươi cũng muốn mắng con sao? Ta không mắng con. Nhưng con tự nghĩ lại xem, từ đầu đến cuối, có việc nào con làm là đúng không? Ta có thể thu nhận con, nhưng kể từ hôm nay, con phải làm việc nặng trong am đường, chép kinh nghiệm Phật, không được ra ngoài. Nhị tiểu thư, xin người thu nhận nô tỳ. Nô tỳ chẳng còn nơi nào để đi. Đứng lên đi. Trong tiệm đang thiếu người, ngươi ra sau giúp việc đi. Đại ân đại đức của nhị tiểu thư, đừng dập đầu nữa, hôm nay còn 300 cân đường đỏ phải chia gói. Công tử lại đến à? Món gà cay của ngươi, cả kinh thành chỉ có mỗi nhà này. Không làm gà cay nữa rồi, đổi sang bán đường đỏ rồi. Vậy lấy 1 cân đường đỏ. Cô tính ngài 20 lượng. Không giảm giá. Tô Cẩn Niên, có ta, lúc ở lĩnh Nam ta hỏi ngươi 2 lần có muốn về kinh không? Ngươi đều nói không muốn. Vậy còn bây giờ thì sao? Bây giờ vẫn thấy lĩnh Nam tốt hơn. Vậy ta đi lĩnh Nam. Gì cơ? Ta nói, vậy thì ta đi lĩnh Nam. Ngài là thái tử mà. Ngài không đi lĩnh Nam được đâu, thái tử thì cũng phải ăn cơm chứ. Cơm lĩnh Nam ngon. Ngài chỉ vì miếng ăn thôi sao? Còn vì một người nữa. Tiêu Huyền Triệt, chuyện ngài đày cả nhà ta đến lĩnh Nam, ta vẫn còn nhớ. Ta biết, nên ta mới đến để trả nợ. Phong Tô Thị Cẩn Niên làm cáo mệnh nhất phẩm phu nhân. 3.000 mẫu đất phong ở lĩnh Nam. Vàng bạc vạn lượng. Nhất phẩm phu nhân. Phu nhân của ai? Đoán thử xem, Tô Cẩn Niên. Ta đày ngươi đến lĩnh Nam. Giờ phong ngươi làm chủ nhân của lĩnh Nam. Đủ để trả nợ chưa? Chưa đủ, còn thiếu gì nữa? Thiếu một chùm vải. Nương, cha mang vải về rồi, lại ăn vụng mấy quả rồi phải không? Năm quả, 6 quả. Nhưng con chỉ giơ có 5 ngón tay thôi. Con giống hệt cha con, chẳng thật thà chút nào. Ta không thật thà chỗ nào. Vải phi tử tiếu, lứa đầu năm nay, ngọt lắm. Ngọt như 5 năm về trước ấy. Tiêu Huyền Triệt. Khi xưa ngài đày ta đến lĩnh Nam, có từng nghĩ đến ngày hôm nay không? Không. Vậy ngài có hối hận không? Có. Hối hận điều gì?
hối hận vì không đày nàng sớm hơn. Đày sớm hơn, ta sẽ đến tìm nàng sớm hơn, được ăn gà cay sớm hơn. Cẩn Niên. Nàng có biết điều này nghĩa là gì không? Nghĩa là bá tánh sẽ có cơm no. Nghĩa là nàng đã cứu mạng hàng triệu người. Đừng khen ta. Khoai lang đâu phải do ta phát minh ra, nhưng người phổ biến nó là nàng. Ca ca, không luyện nữa đâu. Không được, đừng nói nữa, hoàng tử không được lười biếng. Con không muốn làm hoàng tử, con muốn làm người bán đường cơ. Tô cô nương, à không, Thái hậu nương nương. Cứ gọi Tô cô nương là được, Thái hậu nương nương là cái quỷ gì chứ? Tô cô nương, có một tin muốn báo với cô, nói đi. Tô Cẩm Dao ở Am Đường 10 năm, mấy ngày trước đã qua đời. Ra đi thế nào? Bệnh, điều kiện Am Đường kém nên không chữa khỏi, sắp xếp người an táng tử tế cho cô ta. Dù sao thì cô ta cũng mang họ Tô. Vâng. Còn nữa, Tiết thị cũng mất rồi. Đi sau Tô Cẩm Dao không lâu. Chôn cùng nhau đi. Mẹ con họ đừng tách rời nhau. Vâng. Nàng đối với Tô Cẩm Dao khoan dung hơn ta nghĩ. Không phải khoan dung, là đã buông xuống rồi. Buông xuống từ khi nào? Rất lâu rồi. Có lẽ là khi ở lĩnh Nam lần đầu tiên được ăn vải. Tiêu Huyền Triệt. Khi xưa ngài nói đày nàng ấy đến lĩnh Nam, là phạt nàng ấy hay phạt ta? Phạt ta. Vì sao? Vì đày nàng đến lĩnh Nam, ta phải đuổi theo đến tận lĩnh Nam để tìm nàng, đuổi theo qua hơn nửa đại kỳ, chạy đến gầy cả người. Nương, ca ca đánh con, ta không đánh con, ta đang dạy con. Nương. Kiếp này, thế là đáng rồi.